萧炎为之后施展其底牌毁灭火莲，萧炎也因暴露实力被凤青儿认出。在寻诱老师的成功率，萧炎前往四方阁大会赛场，探会给萧炎的中州之行带来什么样的隐患？ Thời gian trôi qua, đúng như ước định, không lâu sau, Đường Chấn và Đường Linh Nhi đã liền dẫn Tiêu Viêm đi tới đấu kỹ các. Vừa đi, Đường Chấn vừa cười nói: Tiêu Viêm, cái hỏa liêm ban nãy của ngươi là gì vậy? Vì sao uy lực lại kinh khủng đến thế? Đó chỉ là do dị hỏa ngưng tụ thành mà thôi, có điều nó tiêu hao rất nhiều đấu khí. Nghe vậy, Đường Chấn cùng Đường Linh Nhi cũng cười nhẹ. Sau đó, ba người nói với nhau vài lời thì rốt cuộc đấu kỹ các cũng hiện ra. Nhìn nó, Đường Chấn nói, đây chính là đấu kỹ các của Phần Viêm Cốc, bình thường cấm ngoại giới tiến vào. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu. Còn Đường Chấn nhìn về phía trước, thanh âm đột nhiên gằn giọng nói: Ba vị trưởng lão, xin hãy mở ra đấu kỹ các đi. Nghe vậy, ba vị lão giả ở cửa vào liền dùng bí pháp rồi mở ra cánh cửa tiến vào. Thấy thế, Đường Chấn liền dẫn Tiêu Viêm và Đường Linh Nhi vào bên trong. Vừa đi, Tiêu Viêm vừa đảo mắt cẩn thận quan sát thì thấy bên trong có rất nhiều công pháp và đấu kỹ được để ở xung quanh. Tuy nhiên, Đường Chấn cũng không quên nhắc nhở mọi người không được động vào những thứ đó, nếu không sẽ xảy ra phiền toái. Cuối cùng, ba người dừng lại ở một vị trí trung tâm, nơi có một quyển trục lơ lửng giữa một cái thủy tinh cầu nho nhỏ. Nhìn nó, Đường Chấn nói, đây là thủy tinh truyền thừa của Phần Viêm Cốc, trong đó không chỉ có phương pháp tu luyện Thiên Hỏa Tam Huyền Biến mà còn có những cải tiến của những người đi trước với bộ công pháp này. Nghe thế, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, ánh mắt nhìn vào vật kia với dáng vẻ thập phần chờ mong. Sau đó quay lại, anh ấy hướng quyền về phía vị tông chủ kia nói: Đa tạ Đường tông chủ, người cứu Hỏa Nhi một mạng, đây là việc lão phu nên làm. Bây giờ, người hãy đem linh hồn dung nhập vào trong đó, sẽ đạt được truyền thừa của Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, rất nhanh, anh ấy chậm rãi tiến lên rồi đặt tay nhẹ nhàng, đặt lên quả thủy tinh cầu màu hồng kia. Nhất thời, khi Tiêu Viêm chạm tay vào, lấy anh ấy làm trung tâm, một luồng năng lượng màu cam nóng cháy cũng liền tỏa ra khắp nơi này, rồi bao phủ Tiêu Viêm lại bên trong. Giờ khắc đó, đôi mắt Tiêu Viêm dần nhắm lại, chỉ trong tích tắc, quả cầu màu cam nóng cháy kia đã mang rất nhiều phù văn ký tự chảy vào đại não của anh ấy. Ở bên ngoài, chứng kiến năng lượng tỏa ra tới từ thủy tinh cầu, Đường Chấn cùng con gái cũng giật mình kinh ngạc, bởi vì họ biết chỉ những người thiên phú tu luyện cao mới làm cho thủy tinh cầu tỏa ra hào quang như vậy. Còn Tiêu Viêm, sau khi những ký tự đi vào trong mi tâm, anh ấy đột nhiên lạc vào trong một không gian đầy màu sắc. Sau đó ở bên trong đó, năng lượng bảy màu cũng không ngừng tiến vào trong đại não. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm như muốn hấp thu tất cả những năng lượng này. Thấy Tiêu Viêm lĩnh ngộ lâu như vậy, Đường Chấn khẽ thở dài nói, bộ đấu kỹ này dường như vì hắn mà sinh ra vậy. Nếu như Tiêu Viêm là đệ tử của Phần Viêm Cốc, có lẽ không bao lâu nữa chúng ta lại có một nhân vật giống như Phần Viêm lão tổ năm xưa. Phần Viêm lão tổ, người này rất mạnh sao? Phần Viêm lão tổ chính là người sáng lập ra Phần Viêm Cốc. Vào thời đại đấu khí đại lục năm xưa, có 5 vị trí cường giả, Phần Viêm lão tổ là một trong số đó. 5 người này chỉ cách đấu đế một bước mà thôi. Vậy 4 vị trí cường giả còn lại kia là ai? Ta không biết, chỉ biết 3 người trong số đó thuộc về cổ tộc, hồn điện và đan tháp. Phụ thân, vậy người còn lại là ai? Chẳng lẽ là Hoa Tông hay Thiên Minh Tông? Người này không thuộc các thế lực Trung Châu hiện giờ. Nghe nói, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến là do người đó sáng tạo ra. Vị trí cường giả thần bí này tên gì vậy? Hình như là Tiêu Huyền thì phải. Tiêu Viêm này cũng họ Tiêu, không biết có quan hệ gì với vị tiền bối Tiêu Huyền đó không? Nghe vậy, Đường Chấn cười nhẹ, khi ông nhìn lên thì ở phía trên cao kia, Tiêu Viêm cũng đã hoàn thành xong quá trình hấp thu của mình. Ngay lập tức, anh ấy liền đi tới hướng về Đường Chấn nói, đa tạ Đường cốc chủ đã đem tặng ta lễ vật này. Phương pháp tu luyện Thiên Hỏa Tam Huyền Biến đầy đủ, giờ đã có trong đầu ngươi rồi chứ? Cảm tạ tông chủ, ta đã thu được nó. Thiên Hỏa Tam Huyền Biến sau này sử dụng, ngươi nên cẩn thận một chút, nên nhớ không được truyền nó ra ngoài. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, thấy thế Đường Chấn nói, nếu như đã lấy được rồi thì cũng nên rời khỏi đây thôi. Dứt lời, ông liền dẫn hai người ra bên ngoài đấu kỹ các. Không lâu sau, cả ba người đã ra bên ngoài. Rất nhanh, trò chuyện một lát, Tiêu Viêm liền hướng quyền về phía trước nói, Đường cốc chủ, thời gian này đã quấy rầy, có lẽ Tiêu Viêm hôm nay cũng phải ly khai thôi. Ngày sau, nếu cần tại hạ hỗ trợ gì thì cứ đến tìm ta. Nếu như ngươi đã có chuyện quan trọng thì lão phu cũng không giữ nữa. Sau này, nếu có thời gian thì hãy tới Phần Viêm Cốc cùng ta luận đàm. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền xoay người rời đi, bay nhanh khỏi nơi này. Vừa đi, trong đầu anh ấy cũng vừa suy nghĩ một số việc. Đối với Tiêu Viêm lúc này, tình huống cấp bách nhất chính là đi tìm Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên. Nghĩ đến đây, anh ấy thở dài. Rất nhanh, thân hình gia tăng đến cực hạn, anh ấy liền biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã tới được Liễu gia. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, Lâm Diệm rất nhanh đã đi tới khoác vai anh ấy nói, ngươi cũng biết đường trở về rồi, còn tưởng ngươi ở Phần Viêm Cốc có chuyện gì chứ?
chỉ là giúp Phẩm Viên Cốc luyện chế một loại đan dược mà thôi. Nhờ ngươi mà Liễu gia chúng ta gần đây hết sức náo nhiệt, một số thế lực mạnh cũng tới đây muốn lôi kéo ngươi về phía bọn họ. Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười rồi lại nói, mấy chuyện ta dặn ngươi làm, có tin tức gì không? Cái vị Hân Lam ngươi nói tên thật là Diệp Hân Lam. Diệp gia sao? Thực lực Diệp gia thế nào? Rất mạnh, ít nhất là hơn xa Liễu gia ta. Vậy có tin tức gì của Tiểu Y Tiên không? Cái vị Tiểu Y Tiên này có phải là người có thể chất ách nan độc thể trong truyền thuyết hay không? Hiện tại có người đang truy đuổi nàng sao? Đúng vậy, ở Đan Vực giờ có rất nhiều thế lực đang tìm nàng, nhất là Băng Hà Cốc. Băng Hà Cốc sao? Đúng vậy, theo ta được biết, Tiểu Y Tiên đã từng giao thủ với cường giả của Băng Hà Cốc, mặc dù cuối cùng đã chạy thoát nhưng cũng bị thương không nhẹ. Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, sắc mặt trầm xuống, bàn tay nắm lại gần giọng nói, Băng Hà Cốc. Tiêu Viêm, ngươi định thế nào? Ta muốn tới Đan Vực tìm Hân Lam, cô ấy cùng Tiểu Y Tiên lúc trước ở cùng một chỗ, có lẽ cô ấy cũng biết một số tin tức. Ta sẽ đi cùng ngươi, ta vẫn rất quen thuộc Đan Vực. Ngươi hãy ở lại cùng với Liễu Kình đi, việc này ngươi không giúp được nhiều đâu. Đây là bản đồ Trung Vực, nếu như ngươi muốn tìm Hân Lam thì chắc có thể tìm ở đây. Khi nào ngươi đi? Ngay bây giờ. Được, vậy ta cho ngươi an bài trùng động cho ngươi. Nhớ kỹ, tới Trung Vực cẩn thận một chút. Nghe vậy, Tiêu Viêm vỗ nhẹ vai Liễu Kình một cái rồi nói, chờ ta, sau khi giải quyết chuyện ta sẽ quay lại Thiên Hoàng Thành trò chuyện cùng bọn ngươi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền phóng người lên chiếc thuyền ở trên cao rồi tiến vào bên trong không gian trùng động ở trước mắt. Cứ thế, thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng con thuyền đã đi tới cửa ra của trùng động, nơi mà trung tâm Trung Châu ở đó. Nhìn cảnh vật nơi này, Tiêu Viêm không khỏi hít sâu một hơi, nơi đây quả nhiên rộng lớn. Rất nhanh, cước bộ di chuyển, Tiêu Viêm đã liền hướng về phía Diệp gia. Thế nhưng đang đi, Tiêu Viêm lại bất chợt nghe những người xung quanh bàn tán nhau về việc của Tiểu Y Tiên. Theo lời của họ, dường như Tiểu Y Tiên đã bị đám người Băng Hà Cốc đánh trọng thương và đang chạy trốn bên trong Lạc Thần Giản. Nghe thế, Tiêu Viêm ánh mắt trở nên giận dữ. Rất nhanh, anh ấy không kiêng dè gì nữa mà liền phóng người về phía xa. Cũng trong lúc đó, ở tại Diệp gia, đám người trong gia tộc của Hân Lam lại đang ép cô nàng phải cưới một tên họ Tào. Thế nhưng, đáp lại đám người kia, Hân Lam vẫn không chịu. Thế nên, đám người kia vô cùng tức giận với cô nàng. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm từ bên ngoài đột nhiên đi tới. Không chào hỏi gì, anh ấy đã nhìn Hân Lam nói, Hân Lam, sao lại xảy ra việc này? Tiêu Viêm đại ca, thật xin lỗi. Ngươi là ai mà dám xông vào Diệp gia ta? Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ liếc mắt nhìn lão già này một cái không thèm đáp. Nhìn Hân Lam, anh ấy gấp gáp nói, theo ta đi, giúp ta đi tìm Tiểu Y Tiên. Nghe thế, Hân Lam gật đầu, thế nhưng lão gia hỏa của Diệp gia đã quát lên nói, tiểu bối làm can. Dứt lời, bàn tay lão ta khẽ động, đấu khí trong tay cũng liền xuất ra. Sau đó cước bộ khẽ động, lão ta liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm tung quyền. Thế nhưng đối diện với quyền này, Tiêu Viêm chỉ nhẹ đưa tay ra, anh ấy đã chặn đứng được đối thủ rồi bẻ tay tên kia khiến hắn ta đau đớn. Chứng kiến chuyện này, mọi người kinh ngạc, còn Tiêu Viêm một đòn tung ra, anh ấy liền chấn bay tên tứ trưởng lão kia ra xa. Thế vậy, vị lão giả ngồi ở vị trí cao nhất của Diệp gia đột nhiên cất lời, thế nhưng đáp lại, Tiêu Viêm chỉ nói mình có việc gấp phải rời đi ngay. Tuy nhiên, ở phía dưới ông ta, hai tên nhị trưởng lão và tam trưởng lão đã liền quát lên nói, tiểu tử cuồng vọng. Dứt lời, hai lão ta thân hình như tia chớp liền lao về phía Tiêu Viêm và xoay quanh thân thể anh ấy. Thấy vậy, tam thiên lôi động của Tiêu Viêm liền lóe lên. Còn hai tên kia, sau đó, chỉ trong tích tắc, họ đã liền tung quyền đánh về phía Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc đó, huyện thân của Tiêu Viêm cũng liền tan biến. Khi thân ảnh của anh ấy hiện ra, Tiêu Viêm khẽ quát một tiếng, địa yêu khôi cũng liền lao ra rồi phóng lên không trung, đập mạnh vào người hai lão gia hỏa kia, khiến nơi đây như muốn nổ tung. Khi khói bụi qua đi, chỉ thấy hai người kia thân thể đã bị chấn bay về phía xa. Đến đây, Tiêu Viêm dừng lại nói, hiện tại ta có thể mang Hân Lam đi rồi chứ? Lão phu là đại trưởng lão Diệp gia, Diệp Trọng, vị tiểu hữu này là Tiêu Viêm. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, sau đó nói vài lời, anh ấy liền dẫn Hân Lam rời đi. Đến đây thì hết tập 108/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.